Rồi, iPhone 11 nha, pin trăm nha anh em. Thanh lý cho anh em thấy tất cả luôn. Giá 4 triệu. Rồi, giá 4 triệu cho anh em luôn. Có hai màu, ba trắng màu xanh nha. Quá đẹp luôn. Chia lại cho anh em nào cần nha. Học sinh sinh viên nha. Giá 4 triệu. Em còn 4 cây duy nhất nha. Thanh lý toàn quốc luôn, anh em cần liên hệ. Hàng đẹp can luôn nha. 4 triệu. 64 GB. Máy Mỹ nha. Thanh lý. Thanh lý cho anh em được cần luôn nha. Thanh lý cho anh em được cần nha. iPhone 11 nha. Còn chưa qua sửa chữa nha. Pin mới 100 nha. Ship toàn quốc, nhận hàng thanh toán tiền.